Rồi, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một cái công cụ thay thế cho Docker Hub để làm nơi mình chứa những cái image của mình ha. Mình quản lý nó. Thì đặc điểm là cái công cụ này mình có thể làm một cái server cài trên cái local của mình ha. Chứ mình không có sử dụng online như là Docker Hub. Thì hôm nay mình sẽ cùng tìm hiểu nó ha. Ở đây chúng ta sẽ dùng thử cái công cụ Harbor ha, RSG. Đó, đây là một cái công cụ nó cũng giống như Docker Hub, có những chức năng tương tự. Rồi, do cái bài lab này của mình là mình làm trên môi trường lab, mình dùng máy ảo cho nên mình sẽ không có domain thực tế. Nếu mà mấy bạn môi trường thật mà mình có cái domain thực tế thì mình có thể dùng công cụ Serbot để mình verify cái domain để xin cái certificate ha. Còn đây là môi trường ảo hóa thì mình không có domain thì mình sẽ tự xin sơ và mình tự ký cái sơ của mình, và mình export cái sơ đó qua những cái máy client để mình import vô để sử dụng ha. Rồi, ok, vì để bắt đầu bài lab thì mình cần chuẩn bị một cái máy ảo ha. Mình sẽ sử dụng hai cái, một cái máy lab server giống như là client, mình chỉ đứng trên cái máy lab server để mình push cái hoặc là pull cái image lên cái Harbor này ha. Rồi, đó là một máy, còn một máy là để cài cái Harbor này. Đó. Rồi, mình sẽ chuẩn bị một cái máy Harbor server. Rồi, mình sẽ clone nó ra. Sau đó mình sẽ làm các bước là mình đặt IP, đổi tên và add cái file host ha. Đó là 3 bước cơ bản ban đầu mình cần thực hiện để chuẩn bị cái môi trường. Thì cái máy này mình sẽ sử dụng IP là 93.116 ha. Rồi, ok, mình sẽ bắt đầu. Rồi, mình sẽ clone nó ra ha. Rồi, thì server đi. Đi. Ok. Rồi, mình start lên ha. Ok, rồi khi nào start thì mình sẽ remote vô, mình đổi tên. Rồi, ở đây cái domain mình sử dụng, mình sẽ đặt tên cho nó là Harbor .lab.local ha. Đây là tên của cái domain của mình ha. Rồi, ok. Ban đầu mặc định nó là 9393 ha, tùy bên mấy bạn như thế nào. Bên mình là 9393. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình đổi ha. Mình đặt tên nó là Apple đi. Rồi. Rồi, IP 93.116. Rồi, reboot lại ha. Rồi, sau khi máy đo lên thì mình sẽ tiến hành mình cài các công cụ này ha.
update, upgrade, xong cài Docker. Đó. Đó, cài Docker, xong bật Docker lên. Đó, kiểm tra Docker version và Docker combo version. Rồi tiếp đó mình sẽ tải cái Hubble ha, tải bản offline installer. Đó là một cái file nén ha, mình sẽ giải nén ra. Rồi ở đây để tiết kiệm thời gian thì cái phần từ trên xuống cái bước chỗ này là mấy bạn cứ dựa theo cái hướng dẫn trong cái file này của mình để mấy bạn copy paste vô ha. Rồi tại vì cái hôm nay cũng sẽ khá mất thời gian. Rồi phần này các bạn tự làm ha. Rồi chúng ta sẽ sau khi làm xong thì chúng ta sẽ bắt đầu từ cái bước tạo SSL này ha, SSL này ha. Ok rồi, rồi bước này mình đã làm ở trên cùng luôn khi mình khởi tạo cái máy ảo. Rồi cho qua luôn. Rồi ở đây mình dùng cái HTTPS, thành ra mình sẽ cần phải có cái SSL ha. Rồi mình sẽ tạo cái thư mục server và một cái thư mục data server ha. Rồi mình sẽ copy 3 bước này. Rồi mình đang ở key rồi ha. Rồi tạo hiện tại là trong này rỗng ha, không có gì hết. Ok. Rồi sau khi tạo mình sẽ thấy hai file ha, server và file key ha. Rồi, tạo server key ha. Rồi mình có thấy thêm một file nữa, Hubble key. Rồi, file config này ha. Rồi. Mình sẽ vi rồi mình sẽ dán cái nội dung này vô. Mấy bạn coi chừng copy thiếu nha. Nhớ IP nha, với lại cái domain. Nếu các bạn đặt khác thì mình phải đổi lại cho đúng ha. Rồi có file synapse rồi. Ok, tiếp theo tạo cái này. Để thử coi. Rồi đã có file CSR ha, ký CA. Rồi copy nguyên đoạn này. Rồi rồi ok. Rồi mình sẽ copy hai file này vào thư mục data section ha. Rồi, mình lại thử coi data section. Rồi đã copy thành công ha, đã có hai file. Rồi tiếp theo mình sẽ cấu hình cái file YAML của Hubble ha. Mình sẽ cd vô thư mục Hubble. Rồi mình sẽ nó có một cái file YAML mẫu tablet, mình sẽ copy mình chuyển thành file YAML ha để mình chỉnh sửa nó. Rồi, ở đây mình sẽ thấy có hai file nè, cái file mẫu, cái file template đây và cái file mình vừa copy tạo ra nó ha. Bây giờ copy mình sửa nó. Ok. Rồi đầu tiên mình sửa cái gì? Hostname, hostname mình đặt lại cho đúng cái domain của mình ha. Đây, đặt lại.
Rồi tiếp theo là hai cái đường dẫn của cái key và cái server ha. Đường dẫn hồi nãy là mình copy vô đó, data structure nè, một cái key vào cái file server ha. Cái này là cái server, cái này là cái key, mình sửa tên lại key. Rồi đặt password cho các account login cái trang web ha, admin account 123. Đây, admin account 123. Rồi data volume, set data. Rồi không thay đổi nha, giữ nguyên. Ok, lưu lại. Rồi tiến hành mình cài đặt ha, install. Các bước mà mình xin certificate nó rất là phức tạp ha, nó nhiều bước, nó không giống như là mình có domain thật, mình dùng cái server bot thì mình xin thì nó đơn giản hơn. Ở đây mình tự xin tự ký này nọ thì nó rất là nhiều bước. Lúc mà mình chuẩn bị cái bài lab này mình cũng thử nhiều cách, cuối cùng mình mới tìm ra những cái bước này, cái cách này mà để giúp cho bài lab nó chạy trơn tru ha. Rồi thì một phần là cũng phải nhờ vô ChatGPT, nó troubleshoot rồi nó suggest mình những cái câu lệnh, những cái phương pháp để giải quyết cái issue, cái problem. Rồi ok, cái Abo này là nó là một chuỗi những cái máy container ha. Đó. Những cái container này là mỗi máy nó có một cái chức năng khác nhau. Ví dụ nó có một cái máy là web server, Nginx, rồi nó có database, ví dụ Redis nè. Đó. Có một cái máy container. Rồi mình sẽ cấu hình Docker nó chết cái server của mình ha. Rồi trên máy Abo sẽ tạo ra cái thư mục này ha, rồi copy những cái file CRT, copy vô. Rồi ok, mình sẽ copy trước ba lệnh này đi. Rồi chạy lệnh copy đây. Rồi mình thấy ở đây là nó có một cái add vô rồi ha, là được ha, có câu này là ok nè. Đó, tiếp theo mình sẽ restart lại cái dịch vụ Docker. Rồi sau khi restart thì các máy container này nó sẽ bị stop ha, mình cần phải chạy lại nó bằng một chuỗi của lệnh này ha. Bây giờ mình làm từng cái thôi. Rồi ok, rồi vẫn còn chạy ha, mới up được 5 giây nè. Đó. Rồi giờ mình cơ thử vô cái web server của mình coi nó chạy về không ha, nó báo lỗi. Rồi nó chạy như vậy là ok ha. Còn nó mà trả lỗi giá về lỗi mà SSL có nghĩa là cái server mình chưa đúng ha. Còn nó trả về đúng như vậy là nghĩa là trong hệ thống mình nó đã có cái server rồi của cái web server này rồi, thành ra nó không có báo lỗi. Rồi, tiếp theo rồi dùng cái này để kiểm tra rồi có thấy hai cái này không ha. Này kiểm tra lại cho mấy bạn thấy thôi.
chứ cái bước trên này mà nó cơ đúng rồi thì tất nhiên cái chỗ này phải đúng thôi. Rồi có ha, có domain, có IP của cái web server. Rồi chỉnh máy host của máy Windows để lát nữa mình truy cập bằng domain ha. Máy host của máy Windows. Đây mình copy cái file host ra đây rồi ha. Bây giờ mình sẽ chỉnh. Rồi mình đã thêm vô rồi ha, nó lưu vô rồi nè, đó. Ok, bây giờ mình lưu lại ha, rồi mình copy nó, copy. Rồi mình sẽ dán vô thư mục etc c Windows System 32 driver etc. Rồi copy, rồi đè vô continue. Rồi truy cập aber.lab.local. Rồi tại do ở đây mình không có file certificate thành ra nó sẽ báo lỗi secure này ha. Mình cứ bỏ qua thôi. Rồi mình chỉ cập bằng admin cộng 123. Rồi nãy mình đổi á, mình tạo cho cái file YAML á. Đó. Rồi mình new luôn cái project ha, mình đặt là demo đi, demo. Rồi ok, rồi có cái demo rồi đó. Lát nữa mình sẽ up cái image vô trong đây ha. Sau khi mình boost thì lên đây mình sẽ thấy nó xuất hiện cái image từ cái máy lab server đẩy lên ở trên đây. Rồi ok ha. Tiếp theo rồi bây giờ mình cần phải qua cái máy lab server. Mình cần phải add cái file host và mình cần import cái certificate qua bên đó ha, thì mới hiểu được và nó mới khi mà push lên nó không bị lỗi SSL. Rồi ok, rồi mình qua bài qua cái con lab server. Rồi lab server, đầu tiên mình kiểm tra coi mình có cái container đang chạy hay đang stop không ha, và cái image mình đang có. Docker image trước đi. Rồi ở đây mình đang có cái image Nginx ha. Bạn nào mà chưa có thì mình có thể kéo nó về Docker build Nginx. Ví dụ chưa có. Rồi giờ mình có rồi, để nó làm lẹ ha. Đó, ví dụ mấy bạn chưa có thì dùng câu lệnh này. Rồi kiểm tra coi có container đang chạy không. Rồi hiện tại không có ha, thì vì mình xóa đi để mình đỡ rối mắt. Lát nữa mình làm nhiều khi nó bị nhầm lẫn con này qua con kia, ví dụ vậy. Rồi ok, hiện tại là sạch sẽ ha. Rồi mình tiến hành add host. Một một sáu local. Ok, bình thử local. Rồi ok, rồi xong cái bước add host. Bây giờ tới các bước mình import cái certificate qua ha. Đầu tiên mình sẽ cần tạo cái thư mục này ha. Copy và rồi mình cần mình có thể dùng SCP để mình copy cái file Apple này từ cái máy Apple server qua. Để đây do hai máy nó sát thì bên nhau thì mình cache ra, xong cái mình copy nội dung cái mình dán qua đây cho nó lẹ ha.
Apple. Clear đi cho nó sạch. Rồi, yes. Đó, mình sẽ copy cái nội dung này, mình dán ở bên kia. Rồi bên đây mình sẽ tạo cái file CA, copy, log server, mình sẽ dán qua ha, copy, dán xuống đây, ok, dán qua, đó, rồi lưu lại, rồi mình đã có ha. Đó, mình đã có file CA rồi ha. Restart dịch vụ Docker. Rồi, tiếp theo mình sẽ add cái server này vô cái store ha. Sau đó mình sẽ chạy cái này. Rồi khi chạy mình sẽ thấy nó báo một cái câu là add một cái vô ha, nó thêm vào một cái thành công. Rồi chạy. Rồi ok, restart lần nữa. Rồi mình tiến hành mình login vô cái trang web Apple này coi thành công không nha. Đầu tiên mình cho nó log out để ví dụ nó có cái dính cái lưu cái credential á, nó có lưu thì nó sẽ thoát ra, nó xóa đi và nó tạo cái mới. Rồi copy, rồi admin 2023, đó login sẽ set đây nè, đó rồi ok một bước. Rồi giờ mình thử mình tiến hành mình đẩy lên trên cái server ha. Rồi ở đây mình sẽ tiến hành là mình đẩy cái image Nginx lên ha. Thì trước khi mình đẩy lên mình phải đặt cái format, đặt cái tag cho nó phù hợp, giống như ở bên Docker Hub vậy đó, mình cũng phải đặt lại cái tag cái phù hợp với lại cái repo của mình ha. Rồi bây giờ mình quay lại cái này, rồi thấy đây push command nè, mình bấm vô coi. Rồi đây mình phải đặt theo format là có cái chữ này tới đây, demo, copy, đó, thấy không? Và khúc sau là cái tên của cái image nha, cái version, đó. Rồi ok ha, mình sử dụng lệnh docker tag nha. Rồi cái này đó, rồi nãy mình thấy không, đó cái tên web server tới cái dự án và cái tên của cái image và cái version đó. Rồi mình copy hết cái này. Docker image nè, mình có cái này rồi ha. Rồi mình dán này, rồi chạy lại Docker image, rồi mình thấy có rồi ha. Rồi đó, ok mình sẽ đẩy lên bằng lệnh Docker push ha, đó đẩy lên, copy, rồi nhấn vô. Vẹo rồi, sao vậy, tại sao vậy, tại sao vậy, tại sao vậy, tinh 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 tinh. Rồi mấy bạn biết tại sao không? Tại cái chỗ này nè, cái chỗ này nè, không biết này có clear chưa, cái chỗ mình sẽ update đó, mình không có cái số 1 đó. Đây đúng rồi, chỗ này phải là có số 1 nè, ở đây là không có, nghĩa là nó không thành công ấy. Ở nãy mình cố ý mình làm nhanh, mình bỏ qua cái chỗ này cho các bạn thấy là ở cái bước login tuy là nó báo thành công, nhưng mà tới cái bước mà nó push lên thì nó sẽ check kỹ hơn cái phần chứng thực ha. Đó, nó verify. Nghe không?
Rồi bây giờ mình tiến hành mình sẽ sửa nó ha. Ok. LS. Không có thư mục này. Không có thư mục này. Tại sao không có thư mục này? CA. Rồi. Có dấu gạch ở dưới đây ha. Thư mục bị sai. Rồi, hiểu. Rồi, ok. Rồi, vấn đề rồi, ok. Ủa sao copy đây mà nó mất dấu gạch đây? Rồi. Nhiều cái nhỏ xíu như vậy. Rồi, dán vô. Rồi, mình làm lại các bước này thôi. Có ảnh hưởng gì đâu. Rồi, update lại nha. Update. Rồi, bingo. Có số 1. Ngon cơm. Rồi, restart lại Docker. Rồi. Rồi, bây giờ mình tiến hành log out nè. Bạn sẽ thấy nó sẽ remove cái credential. Đó, nó remove rồi ha. Rồi, bây giờ mình sẽ login lại ha. Giờ mình push lại. Min cộng 123. Rồi. Docker image. Thôi còn không? Rồi, vẫn còn ha. Bây giờ mình chỉ dùng định push thôi. Rồi, push lại ha. Rồi. Ting. Ngon cơm. Rồi, không có lỗi gì hết. Rồi, tiến hành qua đây kiểm tra. Rồi, refresh lại. Đó, thấy chưa? Rồi, coi như là mình xong ha. Đó, mình đã thấy nó rồi nè. Đó, bài lab này mình làm rất ngắn gọn ha. Coi như là cho mấy bạn biết là có một cái công cụ như thế này và các bước tiến hành cài đặt và cấu hình nó ban đầu để chạy được là như vậy. Rồi phần còn lại của mấy bạn là mấy bạn cố gắng mình tìm hiểu sâu hơn về các chức năng, về cách cấu hình cho cái Habo này để áp dụng cho cái môi trường của công ty mấy bạn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng sửa cái lỗi certificate ha ở trên cái trình duyệt của Windows khi truy cập vô cái Habo server. Rồi bây giờ mình sẽ cần lấy được cái file CA, root CA ở trên cái Habo server để import vô trong cái root CA của mình ha. Rồi mình sẽ lấy nó, mình export nó ra ha. Rồi mình sẽ bỏ vô download. Rồi mình save lại ha. Rồi. Ok, bây giờ mình sẽ mở lên, mình edit bằng Notepad ha. Rồi cái này nó không phải là cái root CA ha, cái này là nó là mình cần phải sửa lại một chút. Bây giờ mình sẽ lên trên cái máy Habo, mình vô cái thư mục key mình trong root hồi nãy. Key là cái hướng dẫn ban đầu á, mình có tạo cái key á, rồi cd key rồi add ra. Rồi ở đây mình thấy là có cái CA nè, cái này mới đúng nha. Rồi mình sẽ cắt cái nội dung này, mình copy mình dán đè qua bên kia. Rồi cắt ca.crt. Rồi mình sẽ cần copy cái này. Rồi xóa này đi. Rồi dán vô. Rồi lưu lại ha. Rồi ok. Rồi, tiếp theo mình sẽ install nó ha. Mình có thể bấm đúp vô nó. Một là install đây, còn để cho rõ mấy bạn thấy thì mình làm một cái bước khác là mình mmc cái này. Yes. Get.
computer finish. Ok, just root CA certificate. Rồi mình sẽ import hai bộ vô đây. Hiện tại là không có hai bộ. Option on task import. Rồi next mình browse tới cái file này ha. Open net luôn. Rồi net luôn. Finish. Thành công ha. Rồi ok. Rồi ở đây mình sẽ thấy có cái hai bộ sự kiện đây rồi. Rồi CA. Ok. Rồi đóng mình lại đi, không nữa. Rồi quay lại trình duyệt ha, đóng cái dịch duyệt luôn đi. Rồi bật lại nè, https .xyz. Đó, ngon cơm. Rồi không báo lỗi nữa ha. Đó, admin cộng 23 nè vào đi. Rồi demo. Đó, cái file image nãy mình boost lên nè. Rồi vậy là coi như là mình đã fix xong cái lỗi certificate ở trên máy Windows khi truy cập vào hai bộ server ha. Ngon lành.